Nghệ thuật minh sát giá, khi trader trở thành thiên giả trên biểu đồ, giá, ảo ảnh hay chân lý. Trong thế giới tài chính, nơi biểu đồ nhấp nháy từng giây như những nhịp tim rối loạn, con người dễ dàng bị cuốn vào trò chơi của nỗi sợ và lòng tham. Họ chạy theo giá như đuổi theo một chiếc bóng, thứ liên tục thay hình đổi dạng, phản chiếu niềm hy vọng và cả sự tuyệt vọng trong từng cú click chuột. Nhưng có một tầng lớp trader khác, những người không còn nhìn biểu đồ như một trò trá cược mà như một bức tranh thiền định sống động. Họ không còn tìm cách dự đoán tương lai mà họ lặng lẽ quan sát hiện tại. Họ không chiến đấu với thị trường mà họ lắng nghe nó như một nghệ sĩ lắng nghe âm thanh của gió thổi qua cánh đồng. Đó là lúc minh sát giá trở thành nghệ thuật sống. Minh sát giá là gì? Không phải là phân tích mà là nhìn thấy. Minh sát trong Phật giáo là sự quan sát không phán xét, là khả năng thấy sự thật như nó đang là, không tô vẽ, không mong cầu, không chối bỏ. Áp dụng vào trading, minh sát giá không đơn thuần là phân tích kỹ thuật, không phải là vẽ ra các mô hình hay cài các chỉ báo. Đó là trạng thái tỉnh thức. Khi trader nhìn vào biểu đồ không để tìm điểm vào lệnh, mà để quan sát tâm mình phản ứng với giá ra sao. Là lúc họ nhận ra không phải giá khiến họ thất bại, mà là chính ảo tưởng của bản thân về giá. Một cây nến đỏ không đáng sợ, chỉ có nỗi sợ trong tâm người mới đáng sợ. Một đợt sóng tăng không khiến ai tham lam, chỉ có lòng tham bên trong mới biến họ thành con bạc. Khi thực hành minh sát giá, trader bắt đầu thấy thị trường như một tấm gương phản chiếu nội tâm. Giá chỉ đơn giản là giá, nhưng tâm người thì như sóng gió, biến động không ngừng. Nghệ thuật không nằm ở chỗ biết, mà ở chỗ thấy rõ. Nhiều trader tưởng rằng giỏi trading là phải biết thật nhiều, biết mô hình nến, biết Fibonacci, biết sóng Elliott, biết các chiến lược AI. Nhưng có một thứ quan trọng hơn tất cả, biết chính mình. Một người không hiểu tâm lý mình, không thể hiểu được tâm lý đằng sau hành động của thị trường. Và không hiểu thị trường, họ chỉ là người mò mẫm trong bóng tối, dù trong tay có bao nhiêu công cụ phân tích hiện đại. Minh sát giá không dạy ta cách vào lệnh, nó dạy ta cách nhìn rõ bản thân khi định vào lệnh. Đó là nghệ thuật của sự dừng lại đúng lúc, là khả năng hỏi chính mình. Tôi vào lệnh vì cơ hội hay vì sợ bỏ lỡ? Tôi giữ lệnh vì tín hiệu hay vì hy vọng? Tôi chốt lời vì hợp lý hay vì sợ mất? Chỉ cần nhìn rõ là đã giải phóng chính mình khỏi ảo tưởng. Và lúc đó, mỗi cú click chuột sẽ là một hành động tỉnh thức, không còn là phản xạ vô thức. Thị trường là vị thiền sư nghiêm khắc. Bạn có bao giờ để ý rằng thị trường không chỉ là nơi kiếm tiền mà còn là nơi tẩy rửa bản ngã của ta? Nó khiến ta vỡ mộng khi quá tự tin. Nó giáng đòn khi ta chủ quan. Nó thách thức ta mỗi lần ta nghĩ mình đã ngộ ra. Thị trường không chiều theo cảm xúc ai. Nó chỉ phản ánh đúng sự thật, dù ta thích hay không. Trong ánh sáng của minh sát, trader bắt đầu nhận ra thị trường không hề ác ý. Nó chỉ là vị thầy vĩ đại, luôn đưa ra những bài học chính xác nhất cho từng người học trò. Và bài học lớn nhất luôn là buông bỏ bản ngã. Không còn tôi phải thắng, không còn thị trường nợ tôi, không còn tôi đúng, thị trường sai. Chỉ còn sự học hỏi không ngừng, sự lắng nghe chân thành và sự chấp nhận thực tại. Trading không phải để thắng, mà để hiểu. Sâu thẳm trong hành trình trading có một sự thật mà ít ai nói đến. Chúng ta đến với thị trường không chỉ vì tiền, mà vì muốn hiểu chính mình. Tiền chỉ là phần nổi. Nhưng bên dưới, chúng ta tìm kiếm sự xác nhận, sự an toàn, sự tự do. Và rồi chính thị trường lại là tấm gương phơi bày tất cả những khát vọng đó, cùng với nỗi sợ bị tổn thương, thất bại, mất mát. Minh sát giá là quá trình gỡ bỏ từng lớp mặt nạ mà ta đeo khi tiếp cận thị trường. Là lúc ta thôi chạy trốn nỗi sợ, thôi tô vẽ kỳ vọng và bắt đầu sống thật với chính mình. Khi điều đó xảy ra, trading không còn là trò chơi của chỉ báo, mà là hành trình tu tập. Mỗi lệnh giao dịch trở thành một cơ hội để thực hành chánh niệm. Mỗi lần chờ đợi trở thành một cơ hội quán chiếu lòng tham. Mỗi lần cắt lỗ trở thành một bài học về buông bỏ. Từ tay kiếm sĩ thành thiền sư trên biểu đồ. Bạn có thể bắt đầu hành trình trading như một chiến binh, người muốn chiến thắng thị trường bằng lý trí và chiến lược. Nhưng nếu đi đủ sâu, bạn sẽ thấy thị trường không cần bị chinh phục, nó chỉ cần được thấu hiểu. Và để hiểu nó, bạn không cần thêm vũ khí, bạn chỉ cần tĩnh lặng quan sát.
Như một thiền sư giữa cánh rừng, ngồi nghe tiếng gió thổi qua lá cây, không phán xét, không mong cầu. Minh sát giá không dạy bạn làm giàu nhanh, nhưng nó cho bạn sự tự do nội tâm, sự điềm tĩnh khi ra quyết định và niềm hạnh phúc khi không còn lệ thuộc vào kết quả. Khi nghệ thuật trở thành đời sống, có thể bạn nghĩ minh sát giá chỉ là một kỹ năng trong trading, nhưng không, đó là một phong cách sống. Khi bạn bắt đầu nhìn giá bằng tâm thế thiền định, bạn cũng bắt đầu nhìn cuộc sống với đôi mắt mới. Bạn thấy rõ cảm xúc đến rồi đi. Bạn quan sát suy nghĩ mà không bị chúng lôi kéo. Bạn sống với hiện tại, không bị quá khứ níu giữ hay tương lai ám ảnh. Lúc đó, bạn không còn là trader. Bạn là nghệ sĩ của chính mình, người biết vẽ cuộc sống bằng sự tỉnh thức, biết sống từng khoảnh khắc với sự trọn vẹn như đang nhìn vào biểu đồ mà không còn bị cuốn vào những biến động. Nghệ thuật chân chính luôn bắt đầu từ bên trong. Nghệ thuật minh sát giá không phải là phương pháp để chiến thắng thị trường, nó là con đường trở về chính mình. Trong đó, thị trường chỉ là một đạo tràng nơi tâm ta được rèn luyện, được thử thách, được soi chiếu. Khi bạn có thể nhìn một cây nến mà không còn bị kích thích, nhìn một cú đâm mà không còn run sợ, thì lúc đó bạn không còn là nạn nhân của thị trường, mà là bậc thiền giả giữa sóng dữ. Hãy bắt đầu từ hôm nay, không phải bằng việc học thêm một chiến lược mới, mà bằng việc quan sát sâu sắc từng phản ứng của tâm khi nhìn biểu đồ. Hãy biến trading thành hành trình giác ngộ, vì rốt cuộc không có thị trường nào đáng chinh phục hơn chính bản thân mình.